Bắt đầu bộ này lớn 10% thì nó cũng kéo dài cái thời gian bệnh nhân phải thở máy. So important, of course, is to improve synchrony and reduce the asynchrony. Chính vì vậy thì đó là một điều quan trọng để chúng ta cải thiện cái hiện tượng đồng bộ với máy thở. Right. So what we do, right, is we provide you with this tool, the NAVA, with the EDI signal, so you can see the patient's activity, and you will also deliver what the patient wants. Vậy thì cái công cụ mà chúng tôi đưa cho các bạn nó sẽ giúp các bạn thấy được cái hoạt động điện của cơ hoành, thì các bạn sẽ thấy được điều đó và các bạn sẽ điều trị bệnh nhân dựa trên những gì mà bạn thấy. So what we do is we have a special EDI catheter which is inserted either nasally or orally, and here is tiny electrodes that pick up the electrical activity of the diaphragm. So you know the respiratory center, it sends an electrical impulse through the phrenic nerve to the diaphragm. So this activity we are measuring, and we send it to the ventilator, and we show the electrical diaphragm activity on the ventilator. Thì chúng tôi sẽ đưa vào một cái catheter chuyên dụng bằng đường mũi hoặc là đường miệng đi vào thực quản của bệnh nhân. Thì trên catheter này nó sẽ có một loạt những cái điện cực rất là nhỏ và nó đánh giá hoạt động điện của cơ hoành khi mà trung khu hô hấp gửi xung thần kinh đến cơ hoành. So how it looks is the EDI catheter is like a modified feeding tube. So it's inserted, and then there's electrodes that will measure this tiny electrical activity of the diaphragm. It's in microvolts. Cái catheter này nó giống như là cái ống thông dạ dày mà được cải tiến, vậy đó, nó tích hợp trên đó một loạt những cái điện cực nhỏ tính bằng microvolt đó để mà đo được hoạt động điện. So what you see on the way on the ventilator, right? You will see this EDI signal here. You can also see the positioning of the EDI catheter, and it gives you some metrics of the diaphragm activity as well. Thì đây là cái màn hình chúng ta thấy được cái biểu đồ sóng điện của cơ hoành. Nó có cho chúng ta thấy được cái vị trí của catheter ở trong cơ thể của bệnh nhân nữa, và cho chúng ta cái biên độ, cái cường độ của hoạt động điện này. So what I want to show here is with this EDI signal, you can see what the patient really wants in any mode. Even if you're in pressure support, volume control, you can look at the patient's diaphragm activity as a very important monitoring tool to see if the diaphragm is active or not. Vì thì đây là một cái công cụ theo dõi rất là quan trọng, nó đánh giá được cái cơ hoành bệnh nhân có đang hoạt động hay là không hoạt động cho tất cả các móc thở mà chúng ta sử dụng. Yeah, so here's some examples, right? Pressure support or the pressure curve, and here's the EDI signal. And this is very typical cases. You see all the time in every single ICU, almost in all the patients. So here, for example, is the EDI signal. Here you have a missed effort when the ventilator didn't trigger. Here, again, you have a very significant trigger delay. So this is also a synchrony. And then here the EDI, the diaphragm is relaxing. It wants to exhale, but you have the ventilator is still delivering the assist to the patient. So it's missed effort, trigger delay, and also a late cycle off or late expiration. So these are three examples of monitoring the EDI signal. Đây là ba cái loại bất đồng bộ mà chúng ta có thể thấy được khi chúng ta có catheter mà theo dõi hoạt động điện cơ hoành. Thứ nhất đó là một cái nỗ lực mà không hiệu quả của bệnh nhân, tức là bệnh nhân có hít vào chúng ta thấy được ở điện cơ hoành nó có hoạt động nhưng mà máy thở thì không có phát nhịp thở. Và cái thứ hai là chúng ta thấy là một cái khởi phát nhịp thở trễ của máy thở, tức là bệnh nhân đã khởi phát hoạt động của cơ hoành rồi nhưng mà sau đó một khoảng thời gian thì máy thở mới khởi phát nhịp thở, và cuối cùng là khi mà bệnh nhân đang chuyển sang pha thở ra rồi mà máy thở vẫn còn bơm vào. And also two more very common examples is when the patient is over sedated. So in pressure support, if the patient is fighting the ventilator, you give more sedation. But when you give the sedation, the diaphragm is not active. So perhaps the patient is triggering the ventilator using some other muscles than the diaphragm. So this is very common with the over sedation. And then if the patient is over assisted, that you give too much support, too much pressure, then the diaphragm will also be doing less work.
Có hai cái trường hợp nữa cũng quan trọng mà chúng ta phát hiện được đó, là thứ nhất là cho an thần quá mức. Khi bệnh nhân chống máy thì chúng ta hay cho an thần, và khi này có thể là máy thở nó vẫn bơm nhưng mà cơ hoành nó không hoạt động, chúng ta thấy được trên điện cơ hoành. Và thứ hai là khi mà chúng ta cho chỉnh cái mức áp lực hỗ trợ cao quá thì cái hoạt động cơ hoành nó cũng rất là thấp và chúng ta thấy được. Yeah, so I think everyone has seen this. You have trigger sensitivity. You can adjust the rise time. You can adjust the assist level and the end of inspiration in pressure support. But if you're using the NAVA technology, the ventilator will follow exactly the EDI signal. So you don't need to worry about trigger, rise time, assist, or a cycle off. Cái sự mà tinh tiến của cái NAVA là so với cái móc thở cũ, mình phải điều chỉnh cái độ nhạy cảm của trigger, chúng ta điều chỉnh thời gian gia tốc, mức độ hỗ trợ và thời gian hít vào. Thì ở NAVA nó sẽ tương thích với lại cái hoạt động điện cơ hoành luôn, thì chúng ta không cần phải điều chỉnh nhiều như vậy. So again, just to recap, ventilation with NAVA, right? Normally you have all these steps, and normally the patient is triggering the ventilator with a pressure or flow trigger. But using NAVA, we trigger the ventilator using the electrical signal sent to the diaphragm. So it's very, very quick, and it's much earlier than today's conventional trigger. Thì về mặt truyền thống thì bệnh nhân sẽ trigger máy thở bằng áp lực hoặc là bằng lưu lượng. Còn đối với NAVA thì bệnh nhân sẽ trigger máy thở bằng hoạt động của cơ hoành, cho nên nó sẽ nhanh hơn so với những cái kiểu trigger truyền thống. Yeah, so again the same thing. So in NAVA we have it's a neural trigger. It's the same signal sent from the respiratory center, which is the trigger criteria. In conventional ventilation you have only a pressure or a flow trigger. Vậy thì khi mà sử dụng NAVA chúng tôi gọi nó là trigger máy thở hay là khởi phát máy thở thông qua tín hiệu thần kinh, nó sẽ đồng bộ tốt hơn và nó sẽ nhanh hơn so với lại các móc thở truyền thống. So of course, if you keep the diaphragm active, any muscle that is active will also be strong, right? So with NAVA, the diaphragm is always active. Otherwise, in regular mechanical ventilation, you have the diaphragm becoming weaker. In NAVA, the diaphragm becomes stronger. Thì một cái lợi điểm nữa là đối với NAVA thì cái cơ hoành của chúng ta lúc nào nó cũng hoạt động, và cái sức mạnh cơ hoành lúc nào cũng tốt. So với những cái móc thở truyền thống thì cái chức năng cơ hoành nó sẽ yếu hơn. Right, so I just want to share with you, there's many studies on NAVA. I mean, more than 100 in different categories, right? So synchrony, protective tidal volumes, lower pressures, and so on. So you can read more about all these studies, of course, online. Đến bây giờ thì người ta làm rất nhiều cái nghiên cứu về móc thở NAVA liên quan đến nhiều lĩnh vực như là cải thiện đồng bộ máy thở với bệnh nhân, bảo vệ, cho thông khí mà có cái thể tích lưu thông mang tính bảo vệ. Các bạn có thể tìm và đọc những cái nghiên cứu này. So with NAVA you can use it during what's called intubation, but also with non-invasive NAVA, and you also have this EDI monitoring. Đối với NAVA thì các bạn có thể sử dụng thở máy xâm lấn này, thở máy không xâm lấn này, và cả theo dõi hoạt động điện cơ hoành không. Okay, I think I skipped this one. Yeah. What I want to show here is just a comparison, right? Pressure support ventilation and NAVA. So in pressure support ventilation, you are setting the ventilator, you're setting the trigger criteria and so on. But it's very difficult for you to see the electrical diaphragm activity, but you have it here. Right, so here you can see that the ventilator is not set according to the patient's demand. Thì đây là cái hình ảnh so sánh giữa hỗ trợ áp lực và NAVA. Ở hỗ trợ áp lực thì chúng ta sẽ phải cài đặt cái độ nhạy của khởi phát nhịp thở, để chúng ta cài đặt rất là nhiều thứ. Khi mà trên cái màn này chúng ta thấy là bệnh nhân chỉ có phát một nhịp thở thôi, và máy thở thì phát đến 3 nhịp thở. So of course here you see a complete asynchrony, missed efforts, over sedation, everything. If you switch to NAVA, the NAVA ventilation mode, the pressure assist will be according to the patient's EDI signal. You have a perfect synchrony. There's no more synchrony, and you will use less sedation.
Đối với cái hỗ trợ áp lực thì chúng ta có thể, bệnh nhân có thể gặp rất nhiều loại bất đồng bộ khác nhau, nhưng mà đối với NAVA thì máy thở sẽ khởi phát nhịp thở theo tín hiệu của cơ hoành, cho nên bệnh nhân sẽ đồng bộ một cách tuyệt đối luôn. Yeah, so we also have some videos. You can find them on criticalcarenews.com. We also have them on YouTube for educational videos and clinical examples. Chúng tôi cũng có rất là nhiều video hướng dẫn về ứng dụng của NAVA, các bạn có thể tìm trên cái trang web đó. So what you need is, of course, the servo U ventilator. There's a module, and this is the EDI catheter. Vậy thì ở máy thở servo U chúng tôi có một cái module để gắn vào máy thở sử dụng móp này và có một cái catheter điện cơ hoành. Yeah, so basically that's all I wanted to share. This is a very quick introduction to NAVA. We have done some NAVA here in CHIA Hospital some years ago, and of course we're happy to do some more. I think it's a very important technology to use, especially for patients that are long term on the ventilator, difficult to wean, and it improves faster patient turnover. So that's all. Thank you very much. Cảm ơn các bạn đã theo dõi trình bày của tôi.